Sáng nay radio thông báo mấy ngày tới có bão lớn. Mọi người được nhắc đừng ra khơi trong vài ngày, chắc mai không ra biển được rồi. Radio bảo có bão lớn tới. Họ nói cả sáng nay luôn đó. Trong sách chỉ ghi bão sẽ đổ bộ gần khu vực này. Sau khi báo qua, bãi biển đầy rác rưởi. Con cô gái chính vì đuổi theo một con cá, suýt bị sóng cuốn mất. Không thấy nhắc gì đến người bị thương, chỉ là vài chiếc thuyền của dân bị mất. Thuyền nhà mình, nhớ tìm chỗ an toàn cột chặt nhé. Cột chắc rồi, tôi ăn xong sẽ đi kiểm tra. Anh chàng này tính tình tốt thật, luôn biết lắng nghe ý kiến người khác. Đêm đến, trời bắt đầu đổ mưa, trong sân tiếng động xào xạc vang lên, Tiểu Vân giật mình tỉnh giấc, không sao đâu. Bão tới rồi, tôi đi xem, em ngủ tiếp đi. Tiếng mưa bên ngoài, và gió rít càng lúc càng to. Đợi một lúc, không thấy Trác Vũ trở lại. Đột nhiên đèn tắt, mất điện rồi. Trác Vũ, anh có sao không? Trác Vũ, không ai đáp lại. Gió lùa qua mang theo mưa tạt vào phòng. Gió mạnh đến mức người suýt không đứng vững. Tiểu Vân thấy đồ trong sân bị gió thổi ngã nghiêng ngả. Mặt đất đầy mảnh ngói vỡ. Nhưng không thấy bóng dáng Trác Vũ đâu. Trác Vũ, Trác Vũ. Ngói trên máy bị gió thổi bay tứ tung, rào rào lao về phía cô. Tiểu Vân bị cơn gió mạnh thổi lùi lại phía sau, cô không kiểm soát được cơ thể, chỉ biết giơ tay che chắn theo bản năng. Một bóng người bất ngờ lao tới, che chắn cho cô giữa bức tường và vòng tay anh. Trong vòng tay ấm áp, mảnh ngói vỡ tan dưới chân hai người. Tiểu Vân chưa kịp định thần, Trác Vũ đã bế cô một tay, chạy vào nhà, rồi nhanh chóng đóng cửa lại. Chặn đứng cơn gió bão điên cuồng bên ngoài. Em không sao chứ? Không sao, tôi đội cái chậu che đầu rồi. Bao lớn thế này, em chạy ra ngoài làm gì? Tôi nghe tiếng ngói rơi. Sợ anh bị ngói đập trúng, Tiểu Vân thấy tay anh hình như chảy máu. Nhưng ánh sáng quá tối, nhìn không rõ lắm. Lúc này, ông bà Hà chạy ra, có sao không? Có bị thương không? Mất điện rồi, tôi quá chẳng thấy gì. Trác Vũ bị thương rồi. Không sao, phòng bị dột thôi, tôi ra lấy cái chậu. Phòng các bác có bị dột không? Ngoài kia gió lớn, ngói bay tứ tung rồi, mọi người đừng ra ngoài, Trác Vũ dặn ông bà cẩn thận. Rồi kéo Tiểu Vân về phòng. Lấy đèn tin bật lên. Đèn tin sáng rực, Tiểu Vân lập tức thấy rõ vài vết thương trên tay Trác Vũ. Có 2 vết khá sâu, vẫn đang rỉ máu, phải bôi thuốc ngay. Lưng anh chắc cũng có vết thương, áo dính chút máu rồi. Cởi áo ra đi, tôi giúp anh xử lý. Trác Vũ thấy Tiểu Vân không sao mới yên tâm. Tiểu Vân lấy bông gòn, gạc và thuốc bột Vân Nam. Đưa tôi, để tôi tự làm. Vết thương sau lưng anh làm sao tự bôi, ngồi yên đó. Mau cởi áo ra đi. Trác Vũ thấy cô cố tỏ ra bình tĩnh, ngoan ngoãn ngồi yên. Hi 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 hi. Cô nắm áo kéo mạnh lên, cởi phăng áo ra. Tiểu Vân liếc thấy cơ bụng anh, đường nét rõ ràng, vừa vặn đẹp mắt. Thân hình hoàn hảo thế này, ngắm thêm vài lần, không biết chừng nào lại chẳng thuộc về tôi nữa. Hi hi, Tiểu Vân cầm bông gòn, nhẹ nhàng lau máu thừa trên tay anh. Vết thương này hơi sâu, vết nhỏ, vài ngày là lành. Đừng lo. Tiểu Vân lau sạch máu, rắc thuốc bột lên vết thương, rồi quấn một lớp gạc mỏng. Mấy ngày này đừng để vết thương dính nước, kẻo bị nhiễm trùng. Ừ, được rồi. Xong vết thương ở tay, Tiểu Vân nhìn sang lưng anh. Vết thương ở lưng không sâu, chỉ là vết xước nhẹ, không cần bôi thuốc, nhưng lưng anh có nhiều vết sẹo, trông thật đáng sợ. Trong sách nói anh từng ra chiến trường, lập được nhiều công trạng, 9 phần sống, 1 phần chết. Nhưng vết sẹo trên lưng là từ chiến trường để lại. Ừ, đúng vậy. Hồi đó chắc bị thương nặng lắm. Cũng tạm, không chết được đâu. Trác Vũ nhíu mày thật chặt, lấy áo trong tủ mặc vào, che đi những vết sẹo đáng sợ. Sợ rồi phải không? Có xấu lắm không? Không xấu. Đây là huy chương của những người đáng yêu như anh. Huy chương mãi không phai màu, rất đẹp. Trác Vũ khựng lại khi cài nút áo. Trong lòng thoáng qua một cảm giác xúc động khó tả.
Để kiếm thêm chút tiền, cô đội mưa cùng chồng ra ngoài. Bão vừa qua đi, bãi biển phủ đầy một lớp tôm cá. Trác Vũ, chúng ta thi nhặt nhé. Được thôi. Hai vợ chồng bắt đầu nhặt tôm cá trên bãi biển. Sư Tình cũng đội mưa chạy ra bờ biển. Tiểu Vân sống lại không ly hôn. Chiếm lấy Trác Vũ thì thôi đi. Tôm trên bãi biển này tôi đã chờ sẵn để nhặt rồi. Kiếm tiền để đóng học phí nữa. Sao cô cũng ra tranh, ảnh Trác Vũ, hai người dậy sớm thế? Không thèm để ý thì thôi, có gì to tát đâu. Tôi phải nhanh chóng tìm hai con ốc trong giấc mơ. Bán ngọc trai trong đó là đủ tiền học phí. Chờ sóng yên gió lặng, tôi sẽ lén lút xuống nước. Chờ anh Năm cứu tôi. Anh ấy sẽ không kìm lòng được mà yêu tôi. Hi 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 hi. Sư Tình vội vàng vừa nhặt tôm vừa tìm ốc. Chẳng bao lâu, dân làng kéo đến đông đúc. Sư Tình càng sốt ruột hơn, vẫn chưa tìm được con ốc trong mơ. Con ốc này xấu xí thật. Suýt nữa làm tôi bị đâm. Chu Tiểu Lỗi đá bay con ốc đi. À, con ốc đập trúng chân Tiểu Vân. Cô kéo ống quần lên nhìn, quả nhiên bị đâm chảy, giọt máu lăn dài trên da. Tiểu Vân vội vàng giữ chặt vết thương. Con ốc đập trúng chân Tiểu Vân. Da cô ấy trắng trẻo mịn màng thế. Giờ tôi nhân cơ hội quan tâm, sờ thử chút. Cậu đi đâu đấy? Ốc đập trúng người ta. Tôi qua xem có bị thương không. Cậu ngốc à? Giờ qua đó là muốn đền tiền thuốc men sao? Bãi biển đông người thế, ai biết ai đá đâu. Đừng có qua. Lúc này, Tiểu Vân cũng ngẩng lên xem ai đá thứ nguy hiểm này. Vật nguy hiểm thế này, ở hướng đó, cô thấy cả nhà Chu Tuấn Kiệt và vài người dân đang cúi nhặt đồ. Ai đá con ốc này qua đây? Làm người ta bị thương rồi. Không thấy, không phải chúng tôi. Trác Vũ thấy chân Tiểu Vân chảy máu, vội chạy đến. Con ốc to đùng đập trúng Tiểu Vân. Con ốc trong mơ có ngọc trai. Tiểu Vân, đừng nhặt nó. Đừng nhặt, đó là của tôi. Vết thương thế nào? Để tôi xem, không sao chứ? Chẳng biết ai đá thứ này qua. Làm chảy chân rồi. Để tôi xem vết thương sâu không. Vết thương kiểu này nếu sâu quá, phải trích ngừa uốn ván đấy. Không sâu lắm, chỉ chảy máu nhìn hơi đáng sợ. Trác Vũ kiểm tra xong, vết thương đúng là không sâu. Xương có đau không? Tôi đưa em đến trạm y tế xem nhé. Không cần, không phải đến trạm y tế. Có gì nghiêm trọng đâu. Đi trạm y tế lại bị bác sĩ cười cho. Anh thấy chưa, em không sao. Bị thương đi bác sĩ là bình thường. Sợ gì chứ, chị Tiểu Vân? Chị bị thương rồi. Tiểu Vân ngạc nhiên vì Sư Tình chủ động bắt chuyện. Không sao, bị thứ này đập trúng thôi. Chị Tiểu Vân, thứ này sắc thế để trên bãi biển, dễ làm người khác bị thương. Tôi mang đi vứt đây. Tiểu Vân cẩn thận nhặt con ốc lên, ngắm nghía kỹ. Lẽ nào đây là con ốc quý trong sách? Trác Vũ, anh biết con này không? Đây là ốc sao biển, loại ốc có ngọc trai. Ngọc trai từ nó có màu trắng, cam nhạt, đỏ, có khi còn có vân như ngọn lửa. Tiểu Vân nghe xong, vội bỏ nó vào xô. Con này trông cũng xinh xắn đấy. Tôi mang về làm đồ trang trí. Sắc thế mang về không sợ bị đâm à? Tôi thấy vứt đi thì hơn. Không sợ, tôi gắn lên tường. Vừa chống trộm vừa trấn nhà. Tức chết tôi rồi. Chỉ thiếu chút nữa thôi. Thiếu có chút xíu. Ai đá thế, sao không đá về phía tôi? Tiểu Vân chẳng thèm để ý Sư Tình, nói với Trác Vũ, anh đi làm việc đi, em đi dạo tiếp đây. Không được, anh đi cùng em. À, còn một con ốc ngọc trai nữa. Tuyệt đối không để người khác nhặt trước. Hai vợ chồng không để ý, Sư Tình lặng lẽ đi tới, chuẩn bị liều lĩnh rời đi. Cả hai nhặt được nhiều sò và qua ở đống đá ngầm. Đột nhiên, Tiểu Vân thấy trong khe đá cách đó không xa một con ốc trắng to đùng. Sư Tình thỉnh thoảng liếc nhìn Tiểu Vân, thấy ánh mắt cô dừng lại. Hắn nhìn theo, mắt sáng rực.
Ốc to. Con ốc trong mơ có ngọc trai lớn. Sư Tình lao nhanh tới. Tiểu Vân thấy hắn chạy cũng lập tức nhảy lên đuổi theo. Còn nói đạo đức nữa không? Rõ ràng là muốn cướp. Trác Vũ thấy Tiểu Vân xách xô, nhảy nhót chạy trên đá ngầm. Người lắc lư qua lại, kim anh thót lên tận cổ. Chỉ cần lảo đảo chút thôi, ngã bị thương thì khổ. Tiểu Vân nhảy vài bước đã đến trước con ốc, ôm ngay lấy nó. Hi hi, đồ tốt đây. Nặng ghê. Tiểu Vân ôm con ốc, cẩn thận liếc nhìn Sư Tình. Sư Tình chậm một bước, vội quá nên trượt chân. Đầu gối va chày, đau rát lan khắp người. Nhưng hắn chẳng kịp xem xét, vội bỏ dậy. Tiểu Vân, con ốc vương miện đó là của tôi. Tôi thấy trước. Thấy trước là của cậu à? Tôi còn thấy cậu nữa. Cậu cũng là của tôi sao? Con ốc này tôi vừa thấy rồi. Chỉ là nặng quá chưa nhặt. Định lát đi thì nhặt. Anh Năm, con ốc này là của tôi. Tiểu Vân cướp ốc của tôi, hừ. Đừng gọi anh Năm, gọi chồng cũng chẳng ích gì. Dù trời có sập xuống, con ốc này cũng là của tôi. Gì mà gọi chồng, lời này nói bừa được à? Tôi là chồng ai, cô ấy không rõ sao? Nói linh tinh gì thế? Em chạy gì chứ? Không biết nguy hiểm à? Trời ơi, cái tên mặt chẳng muốn cướp ốc của tôi. Tôi không chạy sao nổi, không chạy thì tôi ngốc chắc. Ha ha, anh Trác Vũ. Con ốc này thật sự là tôi thấy trước, nên là của tôi nhé. Thấy trước là của cậu. Theo kiểu cậu nói, tôi là người đến bãi biển đầu tiên. Vậy cả hải sản trên bãi biển đều là của tôi. Cậu nhặt gì mà nhặt? Ai nhặt được là của người đó. Đừng vô lý nữa. Trác Vũ nói xong không thèm để ý nữa. Sư Tình, đi thôi. Lần sau đừng chạy, chỉ là con ốc thôi. Ngã một cái thì không đáng. Sư Tình nhìn Tiểu Vân được Trác Vũ dìu đi, lẩm bẩm đầy vẻ quan tâm hê si. Rõ ràng tôi sống lại có ngón tay vàng, có thể mơ thấy tương lai, sao vẫn chậm hơn Tiểu Vân một bước? Ông trời lúc nào cũng bất công với tôi. Sư Tình nhìn Trác Vũ một tay xách xô, một tay dìu Tiểu Vân, lòng đầy bất cam. Trác Vũ sẽ là chồng tôi. Tôi gọi chồng sẽ gọi đường hoàng chính chính, danh chính ngôn thuận. Sư Tình nhớ lại giấc mơ Trác Vũ cứu mình khỏi sóng biển. Hắn nhìn biển cả sóng trao, bước đi.